17 tại trụ sở Liên đoàn bóng đá Việt Nam, đại diện của liên đoàn là Tổng thư ký Lê Hoài Anh đã đưa ra những ý kiến xoay quanh vụ việc diễn ra trên sân vận động Thống Nhất vào tối ngày 19 tháng 2 giữa hai câu lạc bộ bóng đá Thành phố Hồ Chí Minh và câu lạc bộ Long An. Như chúng ta đã biết rằng V-League đã đi được qua 6 vòng đấu và một cái sự cố rất đáng tiếc ở trong trận đấu giữa Thành phố Hồ Chí Minh và Long An đã xảy ra ở trong lượt đấu vừa qua. Và qua cái sự việc như vậy thì chúng ta có thể thấy rằng ban huấn luyện cầu thủ của đội Long An đã có những cái cách xử sự rất là thiếu chuyên nghiệp và đi ngược lại cái tôn chỉ hoạt động của bóng đá nói chung, bóng đá Việt Nam nói riêng. Thì như chúng ta đều biết rằng đối với tôn chỉ của Tổ chức bóng đá quốc tế, Liên đoàn bóng đá Việt Nam là thành viên và cũng có trách nhiệm là yêu cầu các cái thành viên của mình chấp hành các cái tôn chỉ trong hoạt động bóng đá. Thì một trong những cái tôn chỉ đối với bóng đá là thông qua hoạt động bóng đá để giáo dục cái tinh thần thể thao cao thượng và đồng thời là cái tính trung thực trong bóng đá. Thế do vậy thì cái việc mà các cầu thủ đã có những cái hành vi phản ứng hết sức là phản thể thao thì đó là một trong những cái sự cố hết sức là đáng tiếc, và nó không những ảnh hưởng đến cái hình ảnh của giải đấu cũng như bóng đá Việt Nam, và không những là trong nước cũng như là quốc tế. Thế do vậy thì chúng tôi đã có được những thông tin ngay sau khi sự cố đã xảy ra, và trực tiếp Chủ tịch Lê Hùng Dũng cũng đã thay mặt cho Thường trực Ban chấp hành thể hiện cái quan điểm của Liên đoàn bóng đá Việt Nam là đây thực sự là cái sự cố rất là nghiêm trọng và nó ảnh hưởng đến các cái hình ảnh của bóng đá Việt Nam và cũng như là cái hình ảnh mà chúng ta đang xây dựng trong bóng đá chuyên nghiệp. Và chắc chắn là ban tổ chức giải cũng sẽ có chuyển những cái tư liệu cũng như là những cái báo cáo, và đồng thời chúng tôi sẽ thu thập thêm những thông tin để có những cái bước xử lý nghiêm khắc đối với những hành vi này. Thì nhân đây tôi muốn nói thêm rằng bóng đá là một cái sản phẩm mà nó có tính thể thao và tính văn hóa. Thế do vậy thì nó đòi hỏi những người mà trực tiếp tham gia hoạt động bóng đá này phải có những cái cách hành xử rất là chuyên nghiệp, cũng như là biết cách xử lý những cái sự cố khi mà trong thi đấu mình gặp phải không mong muốn. Và chúng ta cũng có thể thấy rằng nếu mà ở những cái nền bóng đá phát triển rất là cao thì khi mà có những quyết định mà các cầu thủ hoặc là huấn luyện viên trưởng không hài lòng với những quyết định của trọng tài thì người ta cũng có những cái cách phản ứng theo đúng một cái trình tự. Ví dụ như thông thường là đội trưởng sẽ có những cái trao đổi với trọng tài về tình huống đó, và nếu trọng tài mà không có thay đổi quyết định thì người ta cũng phải chấp nhận cái việc đó và người ta sẽ thi đấu tiếp. Do vậy thì chúng tôi cũng mới biết là Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch và trực tiếp là Thứ trưởng Lê Khánh Hải đã có văn bản số 560 chỉ đạo rằng sẽ phải xử lý nghiêm khắc các cái cá nhân có liên quan đến cái sự cố rất là đáng tiếc này, và đồng thời là khắc phục những tồn tại trong giải bóng đá chuyên nghiệp trong thời gian vừa qua và các hoạt động khác của bóng đá Việt Nam. Thì qua đây thì chúng tôi cũng muốn là nó không chỉ là một cái sự cố đáng tiếc mà nó cũng là một cái bài học mà cho tất cả những cầu thủ, những huấn luyện viên, những người quản lý tham gia bóng đá sẽ rút ra được từ bài học này để làm sao mà chúng ta có được những cái hành xử đó hết sức là chuyên nghiệp, kể cả trong những tình huống khó khăn trong thi đấu.